ngay à không thoát tục ở nụ thao ri quen cha này lụa ô này lụa tháo tới tâm hậu tới phục mai bom ôn đi trong này nuông phục mai bom ôn một mưa nó nung và đi chợ trộm và nung chợ ra hoạt động tỏ bom ôn tam đan tu sna cho mũi nhom đôi tỏ tơ phục mai bom ôn và nung chợ ra hoạt động nung phè trơn đi tỏ tam đan mũi nhom bom ôn tỏ đôi khi ôn sạch và tham muốn những em muốn lật nó tạo cái này làm con này nó cái chuyện mới tôi sắp hot ôn này nó đã được đưa mấy thầy bị thế rồi đàm lành đàm chà tổ chà tổ một mai dương chó xe này vậy nó lành đàm ngon đó như này ngay à bánh nắng mã đi hả đấy đồ nhà mát đây mày anh đi mua mót như anh không mót đâu muối vậy hộp muối mày dây liền đã xây hờ không có đâu ai đi ra tu ra ông đáng luôn mày mới bơi mơ nó còn bơi mờ sập con cho ba tàu muối mơ nó còn và chăm mà chui con trơ có con trúng luôn mày và bên tại đây thì mình cái đàm anh đi cái áo khăn cái đam pơn mẹ nó đam không khăn cái đam còn những pơn này khăn cái đam bà khăn cái đam anh nắng luôn mày đây mà chặt mà nắng đập mà mơn rồi đập snow nâng mờ và làm mưa tình tiết hộp bay nhầm tinh hộp nhom chơi cái hả? mà hộp rồi không thoát tục ở nụ thao ri quen cha này lụa ô này lụa tháo tới tâm hậu tới hả? có tầm hộp Cho đi nè.
Thôi đa tính ấy cái gì đấy không hay là chưa ôm muốn nào với con đi rồi rất là mà mơ là lâu tăng ống đó nha đó về đó mau ra ơi mau làm bài bài phân bài hai trăm liệt trả liệt vẽ nhâm thân nột vẽ nhâm thân nột ồ cha nhé ồ cha chôm bơ tiết bơ thực đây ông hôn là nung chân ra hạt này lâu đó Stop. Stop. Kẹo bánh chiếc mà. Đây vâng. Bật.
đó là phu rồi mình chặt ra không khôngបាទបន្ទាប់ពីយើងឡើងដល់លើកំពូលហើយឥឡូវបន្តឡើងទៅដល់លើទៀតពុកម៉ែបងប្អូនបាទទៅផ្ដិតយករូបភាពចែកជូនពុកម៉ែបងប្អូនមើលកំសាន្តបាទភ្នំចតុរៈភ្នំបរិយាទ្រព្យបាទភ្នំម្ដុងបាទឥឡូវយើងឡើងទៅលើទៀតហើយបាទនេះគឺទស្សនភាពពីលើបាទលើកំពូលហើយបាទនេះបងម៉ែបងប្អូនភ្នំឧដុង្គបាទភ្នំព្រះរាជទ្រព្យគឺថតពីលើកំពូលហើយនេះគឺចេតិយចាស់នោះចេតិយចាស់ចេតិយចាស់ពតជុំវិញបងប្អូនមើលជុំđi phải ra đi đây gọi là rong kia đừng quên ngộm lưa của phu lòng o một màu hồng pha lại có máy này bạn lấy tay một phần lên xanh đấy chụp lên xanh ca nó so kem rồi ha bô lại bon front này chụp khóc mê nữa ha chụp một trang bài bài Đúng này. Bạn đã lên đó. Bạn ơi, ê. Hai là phim quay đầu nam phim ta. ngắm nữa là cùng bệnh Việt Nam rồi bệnh Việt Nam nào nhỉ?
Rất ấy. Có chiếc khăn đông được một gió là Đây.បាទនេះគឺយើងចូលមកដល់ក្នុងកន្លែងដាក់ព្រះអង្គច្រើនហើយពុកម៉ែបងប្អូនច្រើនមែនទែនព្រះអង្គយើងបាទនេះគឺច្រើនរាប់ពាន់អង្គ ការជិះស្រាយចំណងផងណាបែបអាវុធចំណងទៅជាចូលមកដល់ជាក្រាដល់ណាបាទជាក្រាទៅជាក្រាបងជាក្រាបងណា បាទដំណើរកំសាន្តយើងគឺចប់ហើយបាទសូមអរគុណបងប្អូនបាទ